hàng này để mua mấy cái thằng Evil Kit ấy á. Mình sẽ chơi chế độ ma. Được rồi, đi nào. Lần đầu tiên mình chơi game này nên mình sẽ chơi chế độ ma nha. Ngày 1. Evil Kit nó giấu mình trong đây nè. Đây là một căn phòng. Giờ mình sẽ đi thăm thằng Evil Kit. Trời ơi, giật lát vãi. Cái này cái gì đây? Tai nghe này các bạn. Đèn pin, cái này phải chứa pin. Evil Kit đâu? Lát rồi chứ các bạn ơi. Evil Kit đâu? Mình đang ở trên lầu à? Ôi, sao lát dữ? À, thằng Evil Kit đây nè. Giờ nó không thấy mình đâu, mình đang chơi chế độ ma mà. Mình sẽ đi tìm độ mạnh shotgun. Đây, shotgun. Nani? Thằng Evil Kit này nó bị Alaska rồi à. Đi coi, mình chỉ còn thiếu 2 mảnh nữa thôi. Cái này đẹp thế. Trời ơi, thằng nó nhanh này nó cầm cái hãy tìm chìa khóa. Trời. Đây. Đây là thằng Evil Kit đúng không? Con nhìn nó cứ ngu kiểu gì không ta? Có cái tủ để trốn nè. Nhưng giờ mình đang chơi chế độ ma nên mình không cần. Hamburger. Evil Kit này nó gọi ăn hamburger quá. Được rồi, mình sẽ đi tìm shotgun, mảnh shotgun nha các bạn. Mình có thể trốn dưới được qua thằng Evil Kit, nó không thể nào thấy mình. Ôi, quảng cáo. Mình sẽ tắt cái mạng của mình đi cho bớt gặp quảng cáo. Có gì đâu. Evil Kit nó bị gì rồi? Đầu ngựa à? Quay toilet. Rồi ơi, không có gì. Có mảnh shotgun nữa nè. Mình sẽ lấy mảnh shotgun này để bắn thằng Evil Kit. Cái này nãy mở rồi. Còn thằng Evil Kit này nó bị gì rồi? Chắc nó đã biến thành cái tượng và nó thành Alaska luôn. Ui da, chìa khóa hả? Mình thích cái này thì chứ. Công nhận nhiều trái nấm thiệt chứ các bạn ơi. Nãy giờ mình hái được nhiều trái nấm rồi nè. Hay thằng Evil Kit này nó cho mình trái nấm ra. Mình có thể trốn được nè. Cái gì đây? Chai nước à? Chai nước này mình không cần. Cần chai nước làm chi? Rồi xong. Ôi, lại quay lại cái chỗ này. Ê, hồi nãy nó vừa xoay qua đây mà sao nó lại xoay qua đây? Mình sẽ đi tìm mặt cuối cùng. Được rồi, mình đi tìm. Cái
là cái bức ảnh này nữa. Y chang như game của bà Granny thì chứ các bạn ơi. What the hell. Evil này nó biết cử động hay sao á. Rồi. Ô, mình có thể lấy nhiều đạn. Mình có thể lấy nhiều đạn được nè. Mình sẽ đi bắn thằng Evil Kid. Bắn nó. Evil Kid rồi. Boom. Ui, lộn đường. Nó có trái cầu gì đây? Game này mình thấy chang như game của bà ngoại Rani rồi chứ. Mình sẽ thử bắn cái thằng Evil Kid thì chú hề đó coi con cái chết gì không. Bắn nó coi ha. Nani. Chắc mình chưa mua nó được, mình phải đi tìm đủ xu. Cái chìa khóa. Thằng Evil Kid này nó y chang như game của bà ngoại Rani rồi chứ. Kid ơi. Này phải cần gì? Ui, mình vào đống lửa được nè. Ui, ui, lại quảng cáo. Ui, Evil Kid nó bị gì rồi này các bạn. Quay. Mình sẽ coi cái đầu của nó bên này. Nani. Cái đầu của nó xuyên qua đằng kia lận. Nhét nó vào đây. Nhét nó vào đây. Xác của nó bị mất rồi. Giống như bà Granny vậy. Xác của bà Granny cũng sẽ biến mất. Đấy, mình có thể lấy được nhiều đạn. Thích bắn bao nhiêu thì bắn. Nhưng mà có điều là phải bất công chạy ra đây thôi. What? Đừng cỡ nào đây mà ghê chứ. What the fuck? Evil Kid được. Ở đây rồi. Mỗi khi mà mình ngồi xuống mà mình nhắm vào người nó là nó sẽ bay đi. Mà ní. Evil Kid này. Hey. Đừng có nói nó bị xiên cái người ra đây rồi nha. Biết ngay mà. Này ní. Evil Kid nó bay ra đây luôn rồi. Rồi xong. Phim thằng Evil Kid. Nó biết đi xuyên tường rồi. Cái mặt của nó cúi xuống cái áo rồi cái chân của nó kéo đây. Ok và mình nghĩ video của mình đến đây hết rồi. Nếu như các bạn thấy video này hay thì nhớ like, share, đăng ký, subscribe và đừng quên nhấn vào cái chuông. Xin chào và hẹn gặp lại.